Xin chào quý vị, Thư Sương bữa nay đi đống chuối nè. Đi qua miếng vườn thứ hai, miếng vườn này cũng gần một công đất. Đó, có hai cái nền với miếng vườn chuối. Bữa nay Thư Sương chặt con chuối nè. Chặt má ơi. Chặt chuối nè. Đó. Rồi, chút xíu nữa tôi xin để dừa nữa. Đây, chuối đây. Chặt được con chuối đây, quý vị thưởng thức với Thư Sương nha. Đó. Còn với đây nè, chuối nè còn nhiều lắm. Đó. Đây một vườn luôn, một vườn nữa. Đây. Đó, thưởng thức nha quý vị. Rồi chút xíu Thư Sương bẻ trái dừa.